Minasan ohayou gozaimasu, là chúng mình Kira và Bảo Ly đây. Sáng sớm nay thì tụi mình đã rời ga Shinosaka từ 8 giờ sáng để đi tàu cao tốc Shinkansen di chuyển tới tỉnh Hiroshima. Trong chuyến du lịch mùa thu này, tụi mình dành 2 ngày để khám phá Hiroshima cũng như là tranh thủ ghé thăm Onomichi, một thành phố cảng nhỏ nổi tiếng với những ngọn đồi, những ngôi đền cổ kính và đặc biệt là những con hẻm nơi những chú mèo tự do đi lại. Onomichi nằm giữa Osaka và trung tâm thành phố Hiroshima nên tụi mình sẽ ghé qua Onomichi trước, dành trọn một ngày để dạo chơi, rồi đến chiều sẽ tiếp tục lên tàu để di chuyển đến Hiroshima. Từ ga Shin Osaka, tụi mình đi tàu Shinkansen đến ga Fukuyama, sau đó đổi sang tuyến Sanyosen để đi đến Onomichi. Nhờ mua Kansai Hiroshima Area Pass nên tụi mình không tốn thêm bất kỳ chi phí nào cho tàu cao tốc. Nếu bạn cũng có kế hoạch đi Onomichi và Hiroshima từ Osaka thì mình gợi ý mua pass này nhé. Sẽ tiết kiệm hơn nhiều so với mua từng chặng riêng lẻ đó. Khi đến Onomichi, nơi đầu tiên mà ai cũng nên ghé qua chính là tuyến cáp treo đi lên công viên Senkoji, nằm trên một ngọn đồi nhìn xuống toàn cảnh thành phố bên dưới. Từ ga, tụi mình đi bộ khoảng 15 phút hướng về khu phố Hondori Shotengai, một khu mua sắm, ăn uống nổi tiếng của Onomichi. Tụi mình đi qua đây lúc 10 giờ sáng nên phần lớn cửa hàng vẫn còn chưa mở cửa. Vé cáp treo một chiều là 500 yên, còn vé khứ hồi là 700 yên. Tụi mình chọn mua vé một chiều để đi lên, còn chiều xuống thì sẽ đi bộ, vừa tiện ghé những địa điểm dọc đường, vừa khám phá khu hẻm mèo nổi tiếng ở nơi đây. およそ3分で到着いたします。ここ尾道は約1200年の歴史を持つ人口13万人の情緒豊かな町でございます。また古くより港町として栄えたこともあり、数多くのお寺がございましたが、時代とともに整理されました現在でも市内中心部25のお寺が古寺巡りのコースとなっております。 Ở công viên Senkoji có một đài quan sát mang tên Peak với kiến trúc tối giản, hiện đại, nổi bật nhất là cầu thang vòng cung. Từ trên đài quan sát này thì tụi mình có thể nhìn thấy toàn bộ khung cảnh thành phố cảng Onomichi yên bình ở phía dưới. Ngay bên cạnh đài quan sát thì có một tiệm tạp hóa bán đồ lưu niệm và đồ ăn nhẹ nên tụi mình ghé vào mua một cây kem và một bát chè mochi đậu đỏ nóng. Trên đỉnh đồi công viên Senkoji này có rất nhiều điểm tham quan, nhưng mà thay vì vội vã để đi cho đủ, tụi mình chọn cách đi dạo chậm rãi, vừa tận hưởng khung cảnh, mệt thì dừng lại nghỉ ngơi và trò chuyện một chút. Lúc này thì tụi mình đang ngồi ngay cạnh lối đi xuống, cũng chính là con đường leo bộ từ dưới phố đi lên. Nhìn mọi người đi bộ lên ai cũng thở dốc á. Nói chung là mình thấy quyết định đi cáp treo lên đồi rồi đi bộ xuống là khá hợp lý. Giờ thì cùng tụi mình đi bộ xuống đồi nhé. Thử làm mặt xem giống xem. Giống. Lại. Sau khoảng 10 phút đi bộ xuống dốc, tụi mình đã đến được khu hẻm mèo, tiếng Nhật là Nekono Hosomichi.
Đây là một con hẻm nhỏ dài khoảng 200 mét, uốn lượn theo sườn đồi, nổi bật với những lối đi lát đá, nhà cổ, các tiệm cà phê nhỏ, cửa hàng thủ công và đặc biệt là những cái tượng mèo độc đáo được khắc trên những viên đá tròn. Nơi đây thì vốn từng là khu có nhiều ngôi nhà bỏ hoang. Cho đến năm 1998 thì họa sĩ Shunji Sonoyama đến Onomichi và bắt đầu vẽ tay những chú mèo lên các viên đá, gọi là Fukuishineko. Ông đặt chúng dọc theo các con đường dốc và hẻm đá cũ. Và dần dần thì con hẻm nhỏ này nó trở nên sống động và trở thành một trong những điểm ghé thăm nổi bật nhất ở Onomichi. Và không chỉ có mèo đá, tụi mình còn bắt gặp cả những chú mèo thật. Có bạn chủ động nhảy lên đùi một bạn nữ để được vuốt ve, còn bạn mèo tam thể dễ thương này thì cứ đứng trước lối vào một ngôi nhà, như thể là đang mời tụi mình ghé vào vậy. Trong một chuyến đi có phần hơi vội vì phải đi qua nhiều điểm, thì việc được thong dong dạo bước trên đồi, khám phá những con hẻm nhỏ xinh và tận hưởng cảm giác nhẹ nhàng ở đây thật sự rất quý giá. Trở lại khu phố Hondori, các hàng quán đã mở. Tuy nhiên vì tụi mình đi hơi muộn so với giờ trưa nên một vài tiệm đã bán hết suất ăn trong ngày. Thế là hai vợ chồng quyết định đi ra hướng mặt đường gần bờ biển để tìm chỗ khác và tình cờ bắt gặp một tiệm cơm lươn tên là Kazemachi Shoten. Quán lúc đó thì khá là vắng, nhưng mà tụi mình cũng đã hơi mệt rồi, thế nên là vào luôn. Cơm lươn ở đây ăn cũng ổn, hương vị nó khá giống với kiểu cơm lươn mà tụi mình hay ăn ở Việt Nam á. Ăn trưa xong thì mình dẫn vợ qua tiệm kem nổi tiếng Karasawa Ice Cream. Ở đây thì có nhiều vị kem. Tụi mình chọn thử kem ốc quế vị trứng và matcha. Và còn gì tuyệt hơn khi vừa ăn kem vừa ngồi ngắm cảnh ở ngoài bờ biển Onomichi. Trước mặt tụi mình là bến đê chắn sóng nhỏ Tsuchido Totte, một địa điểm check-in khá là nổi tiếng ở khu cảng Onomichi. Bên tay trái có hai chiếc ghế gỗ khắc chữ Karasawa Ice Cream. Chắc là do tiệm kem lúc nãy đặt ở đây để mọi người có thể ngồi ngay sát mặt biển và thưởng thức kem á. Khi mà tụi mình vừa ra thì đã có người ngồi trên ghế rồi, nên hai đứa ngồi tạm trên bờ tường để thưởng thức những miếng kem đầu tiên. Kem thật sự rất là ngon các bạn ạ, đặc biệt là vị trứng. Các bạn đối với cá nhân mình thì nó hơi ngọt một chút, thế nên là ăn nhiều thì chắc là sẽ hơi ngấy á. Và đợi một lúc thì ghế cũng trống, tụi mình tranh thủ ra ngồi, tiếp tục ăn kem, trò chuyện và ngắm cảnh biển. Những khoảnh khắc này cũng trở thành một minh chứng nho nhỏ rằng tụi mình đã có mặt ở Onomichi ngày hôm đó. Đến thành phố này, tụi mình còn có một nhiệm vụ quan trọng nữa, đó là săn tàu vàng. Từ bờ biển thì tụi mình đi bộ về hướng ga Onomichi, rồi tìm đến lối cầu thang dẫn lên chùa Jigoji, nơi có góc nhìn tàu chạy rất là đẹp. Hai đứa canh giờ để ra đúng lúc tàu chạy qua. Vậy mà chờ mãi cũng không thấy tàu vàng đâu, chỉ toàn là tàu thường, thậm chí còn có cả tàu chở hàng. Hai đứa cứ hồi hộp hết lần này đến lần khác. Tưởng như là sẽ phải bỏ cuộc, nhưng may mắn là trên đường quay về ga để bắt tàu đi Hiroshima, tụi mình cuối cùng cũng bắt gặp tàu vàng. Dù không phải là góc view đẹp nhất, nhưng lại là khoảnh khắc sung sướng nhất. Sau bao lần hụt thì cuối cùng tụi mình cũng đã nhìn thấy tàu vàng ở Onomichi. Onomichi thật sự là một nơi yên bình và dễ thương. Nếu có dịp quay lại, tụi mình nhất định sẽ ở 2 đến 3 ngày thay vì đi trong ngày như lần này. Vì thành phố cảng nhỏ này còn có nhiều điều để khám phá. Đạp xe bên bờ biển, ghé thăm những ngôi chùa, tìm những quán cà phê xinh xắn, ăn những món ăn ngon và săn tàu vàng từ những ngọn đồi cao. Màn chuyển cảnh hơi bất ngờ ha. Tụi mình đã có mặt ở thành phố Hiroshima từ chiều, check-in khách sạn xong xuôi và bây giờ thì đang đi bộ ra tìm chỗ ăn tối. À mà điện thoại của nàng thì vẫn không hề hấn gì sau cú rơi ban nãy nha. Nếu phải chọn một món nhất định phải thử khi đặt chân đến Hiroshima thì chắc chắn đó là bánh xèo Okonomiyaki. Ngay gần ga Hiroshima có hẳn một làng Okonomiyaki nằm trên tầng 6 của tòa Full Focus Building.
Sau khi đã đi một vòng tham quan thì tụi mình chọn ngồi ở quán bánh xèo Momi-chan vì nghe thấy cái tên nó cũng khá là dễ thương. Ở đây thì sẽ ngồi theo kiểu quầy counter, trước mặt là chiếc bàn bếp teppanyaki, nơi mà nhân viên sẽ đứng làm bánh trực tiếp trước mặt mình luôn. Okonomiyaki ở Hiroshima nó khác với kiểu ở Osaka hay là Kansai nói chung. Đó là họ làm theo dạng kasaneyaki, tức là cái lớp nguyên liệu nó được chồng lên nhau thay vì trộn chung với bột. Và thành phần chính sẽ là mì soba, thế nên là khi ăn nó vừa giống bánh xèo mà cũng giống như là đang ăn mì soba xào vậy. Ăn tối xong thì tụi mình đi bộ về phía gần khách sạn và tình cờ lại bắt gặp thêm một tiệm cà phê sách Tsutaya, nhưng lần này đặc biệt hơn vì đây là Tsutaya Electric, một tổ hợp cà phê sách kiêm cửa hàng đồ điện tử. Không gian ở bên trong thì có thiết kế rất là thú vị. Ví dụ như phía tay phải mình vẫn là những kệ sách như một hiệu sách bình thường, còn bên trái thì bày đủ loại phụ kiện công nghệ như là ốp điện thoại, máy tính bảng hay là sạc dự phòng. Đi sâu thêm một chút nữa thì sẽ còn có hẳn một khu Apple riêng luôn. Tụi mình đi lên tầng 2, ở đây lại có một quán Starbucks nằm ẩn phía sau dãy kệ sách kéo dài. Hai vợ chồng gọi đồ uống, ngồi lại đây thư giãn một lúc rồi trở về khách sạn luôn. Vì ngày mai tụi mình sẽ phải dậy khá là sớm để check out và đi đến một trong những địa điểm nổi tiếng nhất ở Hiroshima, đó là đảo Miyajima. Tụi mình check out khách sạn lúc 6 rưỡi sáng và bắt chuyến tàu từ ga Hiroshima lúc 6 giờ 58 phút đi đến ga Miyajimaguchi. Thời tiết hôm nay thật sự rất là đẹp. Từ ga, chúng mình đi bộ khoảng 5 phút để ra bến phà Miyajimaguchi. Ở đây, chúng mình sẽ đi lên tàu để đi ra đảo. Vì có pass nên là bọn mình sẽ được đi phà JR miễn phí, chỉ mất phụ phí lên đảo là 100 yen một người, mua ở quầy bán vé tự động. Giới thiệu một chút về đảo Miyajima, hay còn gọi là Itsukushima. Đây chính là hòn đảo nổi tiếng với cổng Otori nổi giữa biển, cùng với ngôi đền Itsukushima, di sản thế giới của UNESCO. Cá nhân mình thì đã muốn đến Miyajima từ hồi còn du học Nhật cách đây chừng 10 năm, nhưng mà phải đến tận bây giờ thì mới có dịp đặt chân đến hòn đảo linh thiêng này. Nói về lý do mà tụi mình phải dậy từ sớm để ra đảo Miyajima là vì theo lịch thủy triều, thời điểm nước lên cao nhất là vào lúc 8 giờ sáng. Khi đó thì mặt nước biển vẫn còn dâng đầy và tụi mình có thể nhìn thấy cổng Otori như đang nổi trên mặt nước, đúng với khung cảnh mà tụi mình luôn muốn được chứng kiến. Tàu đi khoảng chừng 15 phút là đến đảo. Từ đây tụi mình sẽ đi bộ dọc con đường ven biển để có thể đến được gần cổng Otori ở đằng xa kia. Ở trên đảo Miyajima thì cũng có hươu các bạn ạ. Cơ mà mình cảm giác như là hươu ở đây nó hiền hơn ở Nara á. Và trước mặt mình đây chính là cổng Otori linh thiêng và trường tồn của đảo Miyajima. Ánh nắng lúc này chiếu thẳng vào mặt trước của cổng, khiến khung cảnh trở nên rực rỡ và đẹp tựa như trên một cảnh phim vậy. Và ngay đối diện bên kia chính là ngôi đền Itsukushima. Hôm nay là thứ hai đầu tuần, ngoài các nhóm du khách nước ngoài như tụi mình thì còn có một đoàn học sinh cấp 3 đến tham quan đảo nữa. Để vào đền, tụi mình cần mua vé vào cổng, phí là 300 yen một người. Đền Itsukushima Jinja được xây dựng từ thế kỷ thứ 6 và được UNESCO công nhận là di sản thế giới nhờ kiến trúc độc đáo nằm trên mặt biển, hài hòa với thiên nhiên xung quanh. Khi thủy triều lên thì toàn bộ đền và lối đi gỗ như nổi trên mặt nước, tạo nên một khung cảnh vừa huyền bí vừa thanh tịnh. Từ đây tụi mình nhìn được thẳng ra cổng Otori ở phía trước. Lúc này thì đang có đông người xếp hàng ở cầu gỗ Hitasaki để được chụp ảnh với cổng Tori.
Và có lẽ chỉ khi đến đảo Miyajima, các bạn mới bắt gặp được khung cảnh những chú hươu thong dong dạo bước trên bãi cát ven biển, xong còn đi xuống tận mép nước, nhấp nhẹ vài ngụm nước mặn. Một hình ảnh vừa lạ lẫm, vừa có chút đáng yêu. Sau khi đã tận hưởng khung cảnh đền Itsukushima và cổng Otori, thì tụi mình bắt đầu đi bộ ngược về phía bến phà. Vì sáng nay ăn từ trước 6 giờ nên tầm 9 rưỡi là cũng đói bụng rồi. Thế nên là thấy có gì ăn được là tụi mình sẽ ghé vào luôn. Đầu tiên là mua một cây kem ốc quế vị cà phê, và nó to thiệt chứ, ăn đã luôn. Tụi mình vừa đi bộ vừa thư thả ăn kem. Một lúc sau thì tụi mình đến khu phố ẩm thực và mua sắm Miyajima Omotesando. Ở đây thì có nhiều hàng quán đã mở cửa, bán những đồ ăn trông có vẻ rất hấp dẫn. Tụi mình ghé thử tiệm Momijido, nơi bán age momiji, bánh rán nhân ngọt với nhiều loại nhân như là nhân đậu đỏ, phô mai hay là custard. Ngon à? Ngon. Tiếp đi. Ở đối diện là một cửa hàng lưu niệm kiêm tiệm bánh Hakataya. Ở đây thì cũng có bán bánh rán nhân ngọt, nhưng thứ khiến mình chú ý nhất là món fried creamy fish surimi, chả cá surimi chiên. Và phải nói đây là món ngon nhất mà tụi mình ăn trong suốt ngày hôm đó. Ngon xuất sắc luôn á. Ăn vặt xong thì tụi mình đi ra bờ biển Mikasa, nằm ở mạn lối đi từ bến phà ra đến Itsukushima. Lúc này nắng rất là đẹp, tụi mình tranh thủ chụp ảnh, quay video, rồi quay cả mấy video ngắn đăng Instagram nữa. Mình đang quay anh kia ra Nguyễn đuổi con Nai đi. Tại vì chú Nai này vừa tấn công túi sách của một chị phía trên. Thôi mà. Không, chắc nó đi á, Hay là muốn ăn cái bánh vậy? Muốn ăn cái bánh á. Chị thôi. À bên kia thì đang quay TikTok rồi. Trời ơi, chắc là té thôi em ạ. Té thiệt hả? Té thiệt. Ê thôi mà, cho mình xin lại nha. Hả? Hello. Đừng mà. Sau khi quay trở lại đất liền, tụi mình quyết định đi tàu điện Hiroshima Dentetsu thay vì tàu JR. Tàu điện địa phương ở Hiroshima có một điều hay là khi mà vào gần trung tâm, tàu sẽ chạy chung với làn xe cộ chứ không còn đi trên đường ray tách biệt. Tuy thời gian di chuyển sẽ lâu hơn JR một chút, nhưng bù lại sẽ không phải đổi tàu và tụi mình được ngồi nghỉ thêm một lúc. À mà tàu này có một nhược điểm nhỏ là nó hơi lắc nhiều lắm mọi người. Đến trưa, tụi mình tiếp tục đi ăn okonomiyaki. Vì hôm qua hai bạn Châu Bí Ngô và My chưa có dịp thử. Lần này tụi mình chọn một quán nổi tiếng hơn có tên là Okonomiyaki Mitchan. Không gian ở đây khá là rộng rãi, có bàn nhóm và có thể order bằng tablet cho tiện. Và theo cảm nhận của mình thì bánh xèo ở đây cũng rất là ngon, đáng để thử nha. Nhắc đến Hiroshima, chắc chắn mọi người đều biết đến sự kiện lịch sử tàn khốc trong Thế chiến thứ hai. Ngày 6 tháng 8 năm 1945, quả bom nguyên tử đầu tiên trong lịch sử nhân loại được thả xuống thành phố này, cướp đi khoảng 70.000 sinh mạng chỉ trong khoảnh khắc. Và đến cuối năm 1945, con số thương vong được ước tính đã lên đến khoảng 140.000 người. Lúc này, hai vợ chồng mình đang đứng trước khu di tích bom nguyên tử Atomic Bomb Dome, nơi còn lưu giữ lại những tàn tích từ năm 1945. Tòa nhà này gần như là công trình duy nhất còn trụ lại gần tâm nổ và được giữ gìn nguyên vẹn suốt gần 80 năm qua như một lời nhắc nhở về sự tàn phá của chiến tranh. Cảm giác lúc đó nó thật sự khó diễn tả, có chút nghẹt lại trong lòng. Nhưng cùng lúc, tụi mình cũng cảm nhận rõ được sức sống mãnh liệt của Hiroshima, một thành phố đã vươn dậy từ đống đổ nát để trở nên đẹp đẽ và bình yên như ngày hôm nay. Ước gì tụi mình có thể thêm một chút thời gian ở đây để dạo quanh công viên tưởng niệm hòa bình, để khám phá Hiroshima nhiều hơn. Nhưng mà đành phải tạm biệt Hiroshima để lên tàu về Osaka thôi. Hẹn gặp lại Hiroshima vào một dịp khác, khi mà tụi mình có thể ở lại lâu hơn và cảm nhận thành phố này trọn vẹn hơn nữa. Và cảm ơn mọi người đã xem hết hành trình 2 ngày của tụi mình ở Onomichi và Hiroshima nha. Ở những tập vlog tiếp theo, tụi mình sẽ đưa các bạn đến Kyoto, nơi tụi mình được hòa mình vào không khí mùa thu Nhật Bản dưới những tàn lá đỏ rực rỡ. Hẹn gặp lại mọi người ở video kế tiếp nha. Sau đây ạ.
またね。